Chào các bạn, trong video Figma lần trước mình đã hướng dẫn các bạn tạo một image slider như thế này. Và nếu mà các bạn có làm theo thì các bạn sẽ thấy là mình chỉ mới slide được một hướng về bên phải thôi. Ở trong video lần này thì mình sẽ hướng dẫn để các bạn có thể drag qua lại cả hai hướng như thế này. Đồng thời thì khi mà các bạn bấm vào cái nút nhỏ ở bên dưới này thì mình cũng có thể di chuyển nhanh đến cái hình thứ tư, di chuyển nhanh đến hình thứ ba, di chuyển nhanh về hình số 1. Để bắt đầu thực hiện cái liên kết mới á, thì mình sẽ xóa những cái liên kết cũ đi ha. Mình sẽ click vào những cái đường link này, bấm delete. Rồi, mình trở về trạng thái là chỉ có 5 cái variant như thế này. Mình sẽ phân tích một tí xíu ha. Cái mình cần làm á, đó là mình muốn là khi ở cái variant 2 này mình có thể bấm để quay ngược lại variant 1. Mình cũng có thể bấm để tới variant 3. Tương tự như vậy đối với cái 3 và cái 4. Nghĩa là ở cái 2, 3, 4 này mình cần có hai cái vòng tròn tương tác này để thực hiện hai cái liên kết khác nhau. Như vậy thì mình sẽ chỉ các bạn một cái mẹo nhỏ mà mình làm. Tại vì mình cũng tự học Figma và mày mò thôi. Đó là mình sẽ tạo hai cái object ẩn ở bên trên cái frame 2, 3, 4 như thế này ha. Mình tạo một cái hình chữ nhật. Duplicate nó lên. Đổi một cái sang màu khác cho nó dễ nhìn nha. Sau đó mình chọn cả hai cái hình chữ nhật này. Mình Command C. Xuống cái frame tiếp theo mình Command V. Xuống cái frame tiếp theo, nhớ là chọn cái frame nha mấy bạn. Command V. Rồi bây giờ thì cái frame 2, 3, 4 của mình nó đã có hai cái hình chữ nhật ở bên trên như thế này. Bây giờ mình sẽ tạo liên kết ha. Đầu tiên là cái liên kết từ cái variant 1 sang variant 2. Hôm trước mình chỉ các bạn là bấm vào nguyên cái variant 1 này, sau đó qua prototype và dẫn từ cái variant 1 này sang cái variant 2 này như thế này. Tuy nhiên hôm nay mình sẽ không có làm giống như vậy nữa. Tại vì nếu mà mình liên kết như vậy á thì 4 cái nút bên dưới của mình nó cũng sẽ thực hiện cái chức năng drag để qua cái variant 2 luôn. Tại vì nó nằm bên trong cái hình chữ nhật tím. Mà mình thì muốn 4 cái nút này nó có cái chức năng khác, cho nên mình không thể làm chuyện này được. Mình phải delete cái liên kết này đi. Và mình chỉ chọn cái frame bên trong thôi. Sau đó mình sẽ liên kết từ cái frame này sang cái variant 2. On drag, change to variant 2 animation là Smart Animate. Vậy là ok ha. Cái việc tiếp theo mình làm đó là liên kết từ cái hình chữ nhật này sang cái variant 1. On drag, Smart Animate. Và cái hình chữ nhật bên phải này mình sẽ link xuống dưới cái variant tiếp theo. On drag, Smart Animate. Rồi, làm tương tự với hai cái bên dưới nha. Riêng cái cuối cùng này thì mình vẫn dẫn nguyên cái frame này và nó sẽ instant biến về cái variant đầu tiên. 1 millisecond ha. Rồi, mình sẽ play thử ha mấy bạn. Thì mình thấy là mình đã có thể drag qua phải, qua trái. Nghĩa là mình drag qua lại được cả hai hướng. Nhưng mà mình không có thích có hai cái hình chữ nhật che mất tiêu cái hình mấy cái dĩa trứng của mình. Cho nên mình phải làm cho nó ẩn đi. Mình sẽ vào design ha. Chọn cái hình chữ nhật này. Xong rồi mình bấm dấu trừ ở chỗ cái phần fill này để bỏ đi cái fill của nó. Cái này cũng vậy luôn. Rồi làm tương tự đối với tất cả các hình chữ nhật. Rồi mình play lại ha. Thì bây giờ mình đã có thể drag qua lại cả hai hướng. Nhưng mà các bạn chú ý ha, cái vùng tương tác của mình để drag qua bên phải hay nó nằm bên phải ha. Vùng tương tác để drag qua bên trái hay nằm bên trái, cho nên mình phải chú ý chuột mình phải để đúng chỗ thì mình mới drag qua trái được và drag qua phải được. Rồi việc tiếp theo mình cần làm đó là mình muốn giao cho mấy cái nút tròn ở bên dưới này cái chức năng đó là link qua những cái variant bên dưới ha. Thì bây giờ mình sẽ chọn nhanh vào cái variant 1 của mình đây.
Thì mình nhìn qua bên đây cho nó nhanh ha mấy bạn. Cái variant 1 á, thì cái ellipse 1 á, là nó chỉ cái hình đầu tiên rồi, cho nên mình sẽ chọn vào cái ellipse 2. Chọn qua prototype thì cái ellipse 2 nó sẽ thành cái dấu cộng như thế này ha. Mình sẽ link qua cái variant thứ hai. On click, đúng rồi, Smart Animate. Rồi bây giờ mình sẽ qua cái ellipse 3 để dẫn qua hình thứ 3. Và qua cái ellipse 4 ở đây để dẫn sang hình thứ 4. Và mình sẽ thực hiện tương tự đối với những cái variant 2, 3, 4. Cái frame cuối cùng thì mình không có cần quan tâm ha. Khi mà nó đến cái variant thứ 5 thì nó sẽ tự động nó nhảy về cái variant đầu tiên, cho nên mình làm như vậy là đủ rồi ha. Mình sẽ play. Rồi bây giờ thì các bạn thấy là mình đã có thể drag qua lại cả hai hướng. Mình cũng có thể bấm vào từng cái hình tròn để di chuyển nhanh đến cái hình tương ứng. Mình hy vọng là video này hữu ích cho các bạn và cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe.